Vâng, phần trước thì bác sĩ Dispingatis đã trình bày giới thiệu về cái khóa học. Thì tiếp theo phần này thì bác sĩ Gosobel sẽ trình bày tổng quan về ho mãn tính. Chúng ta bắt đầu nhé. Hello, I'm Dr. Alan Goldsobel. Xin chào, tôi là bác sĩ Alan Gosobel. I'm affiliated with Allergy and Asthma Associates of Northern California in San Jose, California. Tôi là thành viên của Hiệp hội Hang và dị ứng ở Bắc California ở San Jose, California. I'm also an adjunct clinical professor at Stanford University School of Medicine and a clinical professor of medicine at UCSF. Tôi cũng là giáo sư lâm sàng hỗ trợ tại trường đại học y khoa Stanford và là giáo sư lâm sàng về y học tại UCSF. In this segment, I'm going to provide some background information on the approach to patients with chronic cough. Trong cái phần này thì tôi sẽ cung cấp một số thông tin cơ bản và cách tiếp cận cho bệnh nhân ho mãn tính. In approaching patients with chronic cough for adults, the definitions according to the American College of Chest Physicians, or as you see on this slide. Khi tiếp cận một bệnh nhân ho mãn tính, đặc biệt là ở người lớn thì các định nghĩa theo các hiệp hội các bác sĩ lồng ngực Hoa Kỳ thì hệt như bạn có thể thấy trong slide ở đây. Acute cough is defined as lasting up to 3 weeks. Usually that's associated with a viral URI. Thì ho cấp tính được định nghĩa là kéo dài đến 3 tuần, thường liên quan do virus URI, tức là URI viết tắt của Upper Respiratory Infection, tức là những cái virus nhiễm trùng hô hấp trên. Subacute cough lasts between 3 to 8 weeks, and that's almost always a post-viral or post-infectious cough. Thì ho bán cấp thì thường kéo dài từ 3 đến 8 tuần, và đó hầu như luôn luôn là do sau một cái đợt nhiễm virus hoặc là sau một đợt nhiễm trùng. That eventually resolves. Và cuối cùng là nó sẽ khỏi. And chronic cough is defined as lasting greater than 8 weeks. Còn đối với ho mãn tính là được định nghĩa là kéo dài hơn 8 tuần. The purpose of this is many, but one particular is not to start engaging in a long workup of a patient for chronic cough if they have not been coughing for greater than 8 weeks. Mục đích của vấn đề này là rất nhiều, nhưng có một mục đích đặc biệt là không bắt đầu tham gia vào quá trình đánh giá sự kéo dài của bệnh nhân ho mãn tính nếu họ không có kéo dài hơn 8 tuần. Many of the patients we're going to be talking about today have been coughing for 8 years. Nhiều bệnh nhân mà chúng ta nói hôm nay đã có ho trong vòng 8 năm. Chronic cough has an estimated global prevalence of approximately 10% in the adult population. Ho mãn tính nó có tỷ lệ phổ biến toàn cầu, ước tính khoảng 10% ở dân số trưởng thành. There's a higher prevalence in Europe and America and Australia and New Zealand. Tỷ lệ mắc bệnh cao hơn ở châu Âu, châu Mỹ, châu Úc và New Zealand. It's much more common in females than males, and it most commonly presents in the sixth decade of life. Nó phổ biến ở nữ giới hơn là nam giới và nó thường xuất hiện trong 6 thập kỷ của cuộc đời, hay nói cách khác là ở khoảng 60 tuổi. Why do patients with chronic cough seek medical attention? You see these things described on this slide. Tại sao bệnh nhân ho mãn tính là tìm kiếm những sự chăm sóc y tế? Bạn thấy những điều này được mô tả trong cái slide này. Patients with chronic cough have very significant morbidity. Những bệnh nhân ho mãn tính họ có tỷ lệ mắc bệnh rất đáng kể. First of all, they're very concerned about underlying illness. Usually they're concerned about having lung cancer or some other serious illness. Trước hết là họ sẽ lo lắng về những cái bệnh lý tiềm ẩn hoặc là những cái bệnh lý nền, mà thường là họ lo lắng về việc bị ung thư phổi hoặc là một số vấn đề nghiêm trọng khác. Often it leads to social embarrassment such as urinary incontinence. Thường thì nó dẫn đến những cái tình trạng ngượng ngùng về mặt xã hội, chẳng hạn như là tiểu không tự chủ. They can have difficulty speaking, vomiting, they feel tired and exhausted. Họ có thể gặp khó khăn trong việc nói, nôn mửa, hoặc cảm thấy mệt mỏi và kiệt sức. And often, unfortunately, other friends and family people will
explain to them that it feels like a significant annoyance. Và thường không may thì những người bạn khác và những người trong gia đình sẽ giải thích với họ rằng đó là một sự làm phiền đáng kể. As on that last slide, the impact on patients' health-related quality of life can be quite severe. Như ở slide cuối cùng thì nó tác động đến chất lượng cuộc sống liên quan đến sức khỏe của bệnh nhân có thể là khá nghiêm trọng. And this can be measured by using certain validated health-related quality of life tools. Và điều này có thể được đo lường bằng cách sử dụng một số công cụ để đánh giá chất lượng cuộc sống nó liên quan đến sức khỏe mà đã được xác nhận. Such as the LCQ, which is the Leicester Cough Questionnaire. Chẳng hạn như là LCQ, tức là bảng câu hỏi ho Leicester. CQLQ, the Cough Quality of Life Questionnaire. Hoặc là CQLQ, tức là bảng câu hỏi về chất lượng cuộc sống ho, the Cough Quality of Life Questionnaire. Or one can even use a VAS, a Visual Analog Scale, from 1 to 10 and just ask the patient to measure the severity of their cough at that particular setting. Hoặc thậm chí sử dụng cái thang điểm VAS, tức là Visual Analog Scale, là một cái thang điểm trực quan, tức là quan sát có thể chấm điểm từ 1 đến 10 để có thể đo mức độ nghiêm trọng ho ở bệnh nhân trong một cái bối cảnh cụ thể. There are cough counters that are microphones that are connected to computer programs with AI that will measure cough counts over 24 hours. These are just used in research settings. Người ta cũng có cái máy đếm ho là những cái microphone, nó được kết nối với lại các chương trình máy tính có AI, tức là trí tuệ nhân tạo, đó là Artificial Intelligence, để đo cái số lượng ho trong vòng 24 giờ. Và những micro này nó chỉ được sử dụng trong cái môi trường nghiên cứu. So when approaching the patient with chronic cough, what are the most common causes? Vậy khi tiếp cận một bệnh nhân ho mãn tính thì những nguyên nhân phổ biến là gì? From research back in the 1980s, it's been shown that 3 conditions explain most patients with chronic cough. Từ những nghiên cứu vào những năm 1980 thì người ta cũng đã chỉ ra rằng có 3 nguyên nhân nó giải thích cho hầu hết các bệnh nhân mà mắc hội chứng ho mãn tính. Upper airway cough syndrome, and that basically is any cause of rhinosinusitis or chronic rhinosinusitis, often with postnasal drainage that leads to coughing. Đó là hội chứng ho đường hô hấp trên, tức là Upper Airway Cough Syndrome. Và về cơ bản là bất kỳ nguyên nhân nào gây ra viêm mũi họng hoặc là viêm mũi họng mãn tính thì thường dẫn đến tình trạng là chảy nước mũi và dẫn đến ho. Asthma or cough variant asthma or non-asthmatic eosinophilic bronchitis. Hoặc là hen phế quản hay là hen suyễn, hoặc là CVI, tức là cough variant asthma, tức là hen phế quản dạng ho, hoặc là cái non-asthmatic eosinophilic bronchitis, tức là viêm phế quản bạch cầu ái toan không do hen. Those are all under the asthma or asthma syndromes heading. Tất cả đều thuộc nhóm của bệnh lý về hen phế quản hoặc là các hội chứng của hen. Cough variant asthma is a patient with asthma who does not wheeze. They just have cough as their predominant or only clinical condition. Thì hen phế quản dạng ho, tức là cough variant asthma, là một bệnh nhân hen phế quản mà không có khò khè, tức là không có wheezing. Họ chỉ có tình trạng lâm sàng chủ yếu hoặc duy nhất là ho. And non-asthmatic eosinophilic bronchitis is a not uncommon condition that is often misdiagnosed as asthma. This is a patient with eosinophilic airway inflammation but no airway hyperreactivity. Còn viêm phế quản bạch cầu ái toan không do hen là một cái tình trạng không hiếm gặp nhưng thường bị chẩn đoán nhầm là hen suyễn. Đây là bệnh nhân viêm đường hô hấp có tăng bạch cầu ái toan nhưng nó không tăng kích thích đường thở. No bronchoconstriction, no response to albuterol, but they do respond to inhaled steroids. Nó không có co thắt phế quản, nó không đáp ứng với lại albuterol, nhưng chúng có đáp ứng với lại steroid dạng hít.
you diagnose a patient with asthma or any of these asthma-like conditions who has chronic cough the same way that you would any other asthmatic patient using spirometry with reversibility. Bạn chẩn đoán một bệnh nhân với hen phế quản hoặc là bất kỳ tình trạng nào giống hen phế quản mà có ho mãn tính thì giống như cách mà bạn chẩn đoán với bất kỳ bệnh nhân hen nào bằng cách sử dụng các hô hấp ký có với thuốc giãn phế quản. Pheno, or if needed, a bronchoprovocation challenge. Sử dụng pheno tức là fractional inhaled nitric oxide, tức là việc đo lường phân suất nồng độ của NO trong khí thở ra, hoặc là nếu cần thì sử dụng cái test để kích thích phế quản, tức là BP bronchoprovocation. GERD is also a common cause of patients with chronic cough. GERD tức là ở đây là gastroesophageal reflux disease, tức là bệnh lý trào ngược dạ dày thực quản là cũng là một nguyên nhân phổ biến của bệnh nhân bị ho mãn tính. Associated with LPR or aspiration. Nó liên quan đến LPR. LPR tức là laryngopharyngeal reflux, tức là trào ngược họng thanh quản, hoặc là aspiration tức là do hít do sặc. And the one point here is that often patients are thought to have either non-acid reflux or silent reflux, where they may not appreciate the acid indigestion. Và một điểm ở đây là bệnh nhân thường bị hoặc là trào ngược không có axit hoặc là trào ngược thầm lặng. Ở đây họ có thể không đánh giá cao cái tình trạng khó tiêu do axit. These three conditions comprise up to 80 to 90% of patients presenting with chronic cough. Thì ba tình trạng này nó chiếm 80 đến 90% những bệnh nhân mà có biểu hiện ho mãn tính. Now it's understood that there is another concept that we're going to mention here called the cough hypersensitivity syndrome. Bây giờ thì chúng ta hiểu rằng có một cái khái niệm khác mà chúng tôi đề cập ở đây được gọi là hội chứng tăng nhạy cảm ho, tức là cough hypersensitivity syndrome. The cough hypersensitivity syndrome is a clinical syndrome characterized by troublesome coughing. Hội chứng tăng nhạy cảm ho hay là hội chứng ho quá mẫn là một cái hội chứng lâm sàng đặc trưng bởi một số rối loạn về cơn ho. Often triggered by low levels of thermal, mechanical or chemical triggers. Và thường khởi phát bởi nhiệt độ thấp của các tác nhân cơ học hoặc hóa học. And clinically manifest by coughing induced by innocuous stimuli such as talking, laughing, aerosols, change in temperature, and this is all due to a hypersensitive cough reflex. Và biểu hiện lâm sàng bằng ho do các kích thích vô hại như là cười, nói, các hạt khí dung hoặc là thay đổi nhiệt độ, mà tất cả là do sự tăng cái phản xạ nhạy cảm ho. We now think that most patients with chronic cough have this hypersensitive cough reflex. Hiện nay chúng tôi cho rằng hầu hết các bệnh nhân ho mãn tính là đều có các phản xạ tăng nhạy cảm ho. And other conditions such as GERD or asthmatic conditions or upper airway cough syndrome are triggers of this hypersensitive cough reflex rather than primary causes. Và các bệnh lý như GERD tức là cái trào ngược dạ dày thực quản, hoặc là bệnh lý hen phế quản, hoặc là hội chứng ho đường hô hấp trên là các nguyên nhân gây ra các phản xạ tăng nhạy cảm ho này hơn là các nguyên nhân tiên phát. And in this regard, there's new terminology in chronic cough. Và vấn đề này có một cái thuật ngữ mới trong cái bệnh ho mãn tính. So again, when you're seeing a patient who's been coughing for greater than 8 weeks, you go through your evaluation and treatment. Vì vậy một lần nữa, khi bạn nhìn thấy một bệnh nhân mà bị ho hơn 8 tuần thì bạn tiến hành đánh giá và điều trị. And then if you find underlying medical conditions are identified and treated per evidence-based guidelines, but the cough persists, we would call that refractory chronic cough. Và nếu bạn phát hiện ra một cái tình trạng bệnh lý tiềm ẩn hay bệnh lý này, hãy xác định và điều trị theo hướng dẫn dựa trên những cái bằng chứng cứ, nhưng ho vẫn kéo dài, thì chúng tôi gọi đó là ho mãn tính kháng trị, tức là refractory chronic cough.
If associated underlying medical conditions are not identified, and obviously the cough persists, that now is called unexplained chronic cough. Và nếu các tình trạng bệnh lý tiềm ẩn liên quan không được xác định và cơn ho vẫn dai dẳng thì bây giờ được gọi là ho mãn tính không có nguyên nhân hoặc là không giải thích được, tức là unexplained chronic cough. And in the next segment, Dr. Smith will provide an overview of treatments for chronic cough. Và trong phần tiếp theo thì bác sĩ Smith sẽ cung cấp một cái nhìn tổng quan về các phương pháp điều trị ho mãn tính. And look at some targets of emerging therapies under investigation for chronic cough. Và xem xét một số liệu pháp trúng đích mới nổi đang được nghiên cứu đối với lại bệnh ho mãn tính.